Chào cả nhà nhé. Hôm nay em có được tuần này cái máy này để cho bác kia giá cả lô mà bác không không đặt cọc luôn, người quen không đặt cọc nên không chịu lấy. Bom hàng của em mất lần 200-300 tiền gửi hàng luôn á. Giờ đang lên thanh lý trả hàng nhé. Giờ em lên mấy cây có pin trước nhé. Em làm pin trước nhé. Cây đầu tiên vít gập Z6220. Cây này nhỏ gọn hơn mấy cây này nhiều. Đấy, nó có pin, cây này có pin nó dài hơn mà cầm có vẻ nó nhỏ gọn hơn. Lấy mấy cây vít em test đây nhá. Rồi, cây đầu tiên cây số 1 nhá. Cây số 1 này máy pin sạc là em độ cho nó lên. Bác nào thích xài sạc adapter cũng được, mà hoặc là xài một cái sạc mà chuyển được từ sạc điện thoại qua một cái đầu jack như này gồm cái mạch với một cái jack nữa để cắm vào đây, chuyển từ sạc điện thoại qua thì giá cũng như nhau. Cái này em để giá 400k nhé. 400k máy pin sạc nhé, pin bộ nhé. Đây, cái số 1 nhé. Em kiểu cái gì lát nữa em test rồi cho nó hết vít gặp đi. Cái cây này là không có vỏ pin này, nhưng em test ở bãi bao sống bao full chức năng đầy đủ hết. Cây này hàng hệ đời mới này. Đây, cây này trước. Đây, vít Makita mã là TD021D742 nhé. Vòng tua nó từ 0 đến 300, đến 0 đến 3.000 vòng luôn á. Vòng tua hơi bị cao á. Này nút khóa còn. Cây này là dòng cao hơn cái cây mà không có điều tốc nhé. Cây này có điều tốc đầy đủ nhé, đầu không rơ này. Rồi cây này em bán máy này không là giá 750. Còn thêm sạc á, sạc này em tính 130.000 thôi. Sạc pin điện 100V nhé. Sạc Japan luôn này, 742 này. Rồi dung bộ này em tính tổng cả là 750 với 130 là 800, 750 với 130 là 890 nhé. 890k này, bộ số 2 này. Nếu ai lấy không lấy sạc thì báo em trừ ra nhé. Rồi cây số 3. Cây số 3 là dòng vít đời mới nhất của Panasonic, mà cây này cũng mới toanh luôn, mới như chưa xài luôn. Cho bác xem cái đầu của nó này, đầu nó như kiểu mà thấy được không? Đầu
nó như kiểu mà chưa được gắn vít vào luôn á, chưa sử dụng luôn á. Nó thường là mấy cái cây này là bị khoan lỗ vì rác từ Nhật về, mà mấy cái dòng thị trường nó bán á, thì như thường thì nó khoan lỗ, nhưng cây này nhá, cho mấy bác xem kỹ luôn. Đấy, nó khoan ở motor nhưng chỉ trúng ở chỗ ngoài vỏ thôi, chỉ có một cái vết nhỏ một tí tì thôi, không liên quan gì, không ảnh hưởng gì một tí nào hết. Đây người ta dán vào như này là để nó chống nước nhá. Cây này là chống nước luôn, chống nước toàn bộ luôn á. Bọn này nó làm mấy cây Panasonic đồ là có chống nước hết nhá. Cấp trượt này, nó có 21 cấp trượt, một cấp khoan này, đèn led đây này, đèn led đây nữa này, pin nó dài khoảng đường này. Rồi cái này em bán body nhé, body này mấy bác kia bán cao lắm này, nha này để rẻ thôi. Rồi cây số 3 nhé, cây số 3 em để giá 900.000, 900.000. Rồi đến cây số 4, cây số 4 cũng một em siêu phẩm. Loại này má là EZ. Cây này cũng ngắt lực nhá, cây này đời mới là ngắt lực hết nhá, không phải là cấp trượt đâu nhá, không phải là cấp trượt như mấy cây này đâu này, mà là nó ngắt lực. Rồi cây này cũng ngắt lực này, 21 cấp ngắt lực này, một cấp khoan này. Rồi đầu này, cây này là còn mới hơn cả cây này nữa. Đây, đầu nó nhìn nước sơn bên ngoài này, còn mấy toanh nhá. Được cái cây này là được cái make in Japan luôn, tem đồ còn đầy đủ, thân đồ không bị một cái gì luôn á. Em chưa vệ sinh nhá, cái này vệ sinh lên thì còn đẹp hơn á. Rồi này, bên trong này, cho bác nhìn đi bên trong này. Kiểu như kiểu mà chưa có pin chọt vào luôn chứ đùa đâu. Đấy, nhanh chậm này, đèn này, có bao pin nhá, báo pin này. Bữa cái dòng cái chứ có cái nấc báo pin ở đây, có cái hình cái cục pin ấy mà em lau qua một tí, tức là cào cào như này tự nhiên nó mất luôn. Rồi cây này em bán giá thanh lý, thì body này cây số 4 nhá, em để giá 700.000. Cây này 346, cây kia 742. Đấy, Panasonic là dòng xịn đấy. Rồi tới cây tới một cây này, cây này là một cây khoan mini của hãng Akea, cũng hàng nội địa Nhật luôn á. Đây, đầu kẹp của nó đấy nhá, bác nào không thích thì áo ra, chuyển mua mấy cái đầu này về gắn vào được, cái đầu auto lock này. Còn như kiểu mà xài gia đình rồi xài mini rồi thì xài mấy cái này thoải mái này. Đó, cái này là chị em chưa lên pin sạc nhá, cái này nó dùng 2 cell pin Li-ion, chỉ cần mua 2 cell pin gắn vào là thôi, gắn vào là được là chạy thì nó có jack sạc này, đèn báo này, đầy đủ hết rồi, mạch đồ bên trong hết đầy đủ rồi, chỉ cần 2 cell pin. Nó dùng pin đời mới, pin Li-ion luôn á, không phải Niken đâu. Rồi cái này em để giá cây số 5, giá 180.000 nhé. Này, đến cây số 6, mình đi từ nhỏ đến to đi. Đấy, số 6 của em đấy nhá. Cây số 6 là một cây Makita. Đấy, Makita này thì khoản Makita vòng tua từ 0 đến 2.500, 0 đến 600. Khoan thì nó chỉ như vậy thôi, nhưng được cái hàng này là hàng Japan luôn á. Đây, đầu kẹp auto lock nhá, không kẹp nhá, được kẹp auto lock luôn á. Cái cây này các bác biết sao, dòng này là hiếm khi nó có điều tốc thắng đảo chiều lắm. Cái này có đảo chiều này là một này, điều tốc này đầy đủ này, nhanh chậm này, đấy đầy đủ hết.
Đấy, thân máy vỏ pin nhá. Đây, vỏ pin của nó đây. Vỏ pin của nó đây. Các bác về chỉ cần làm 2 cabin như này thôi là chạy nhá. Cái này em chưa đấu dây ở bên trong. Các bác chỉ về làm 2 cabin như này. Ai mà cẩn thận tí nữa thì làm mạch vào, không thì thôi. Em làm để test máy thôi. Đấy, như này thôi, thân máy vỏ pin nhá. Từ số 6, thân máy vỏ pin. Cái này để giá cho anh em 250 đi. 250 nhá, thân máy vỏ pin nhá. Dòng này khoan còn ngon lắm, khoan đồ, khoan gỗ, khoan ấy đồ, khoan thoải mái cho gia đình thì ok. Rồi tới 2 cây này nhiều bác làm, nhiều bác không biết đâu này. Những bác là làm gạch hoa này, làm gạch hoa ốp lát này đồ này. Ở bên Nhật là người ta sử dụng cây này thay vì mình cầm cái búa tun, búa cao su gó như này. Nó xì cái cây này, xì một tí là xong, nhanh lắm. Dùng pin 742 nhé, dùng pin như này luôn này. Mà anh em ít khi người ta dùng cái vỏ pin để đóng lắm, người ta đóng thẳng pin trực tiếp vào đây là được 4 cell luôn, nhưng là dung lượng nó gấp đôi á. Đấy, dùng cái vỏ pin như này nhé. Ai có pin 742 rồi thì xài càng tốt. Nhưng dùng pin như này, cái này nó chặt hơn tí. Đấy, cũng nhét được vào, thôi không nhét đâu. Rồi cây này nhá, một cây còn có đầu tun này, một cây không có này. Các biết sao không? Cái này cây này là dùng cò, còn cây này là chỉ cần tì vào như này. Đấy, nó có nút khóa cò này, tì vào là nó sẽ tự động chạy, tự động rung. Motor nó xoay cái này, nó đập cái này như kiểu mà búa bê tông ấy, nhưng nó đập theo kiểu mà gõ nhịp nhanh hơn búa bê tông nhiều, gõ nhịp nhanh hơn cái máy khoan bê tông nhiều. Nó tạo ra cái lực để đập cho nó gạch nó xuống đều á, như vậy à. Rồi hàng này nhiều bác kiếm mà không ra, nhiều khi cần bán thì không có, nhưng bán xong rồi người ta lại kiếm. Rồi đây này, cây số 7 nhá, cặp số 7 luôn này. Mua lẻ thì mỗi cây 180.000, mua chung 2 cây thì em để giá 300.000. Ok, để tự lên pin, dễ lên pin lắm. Rồi tới cây khoan, tới cây vít Hitachi VGH 12DM2. Dòng này anh em thích lắm này. Cái này cây này còn đẹp luôn nhá, còn đẹp hoắt luôn nhá. Đấy, cao su rồi còn liền lạc á. Bữa trước nó còn tem ở đây, các bác mà xem video trước của em thì còn thấy em đi làm mấy bữa, cái thằng thợ em nó làm không cẩn thận nên nó mất cả tem luôn. Là cũng yếu pin này, đèn này yếu pin này. Các bác về mở đây ra mua 2 cái viên pin kiểu pin tiểu, pin nhỏ nhỏ á, để thay vào là bật đèn nhé. Cái này coi như rửa móc khóa luôn nhé, móc quần luôn nhé. Dây đeo pin đầy đủ này, pin em lên rồi nhé. Cái này cái giá thân máy có một đầu vít Nhật đó này. Đầu vít này đầu vít em tự mua, không phải pin của nó đâu, nhưng cũng hàng xuất Japan nhé. Rồi tặng luôn. Đầu vít này là của em nhé, các bác nào muốn mua bán luôn. Kiểu tóc này, búa này. Đấy, tay luôn á. Cái này em chưa gài nhá, ngoài nó tự rớt đâu nhá. Đấy, gài vào thì đấy. Đầu này không rơ một tí nào nhé, chẳng qua lắp cái đầu này vào thì ấy thôi. Còn đặc biệt cái đầu nó không rơ một tí nào luôn, không có mũi vít nào đấy. Đặc biệt không rơ nhá.
motor kêu em lắm. Dòng này bắn tôn thì thoải mái vô tư, khoan tường khoan ấy đồ dùng mũi Unica đồ loại nhỏ nhỏ khoan thoải mái rồi, bắn tắc kê. Rồi đây này em bán body. Bán đâu hết thôi. Body không, đây là cây số 8. Body không là cái này thanh lý bình thường bán 500, cái này thanh lý bán 450.000 body. Đấy vỏ pin thì thêm cho em 80.000. Còn nếu lấy full bộ thì em bữa nay em bán giá 850 cái cây này luôn. 850 này. Full bộ là 850. Full bộ là máy pin sạc. Pin này là pin em đóng 4A này, treo 6 cell với một cái mạch 30A. 6 cell mới, 6 cell mới mới Lyon á, Lyon mới không phải hàng cũ hàng xe đạp điện gì đâu. Đây, quả pin còn rất đẹp nhé. Ai lấy vỏ pin em bán luôn. Rồi, cái này bữa nay giảm giá như vậy là quá ok rồi đó. Đừng có bác nào đặt mà không lấy, đặt giá này không lấy thì em vậy luôn á. Rồi. Đấy. Cây thứ hai, cây thứ 9 này. Cây khoan Nationan 12V, mã là EZ6470. Cây này cũng nhiều anh thích lắm này. Cây này em chưa vệ sinh ở bên ngoài này nhé, mới chỉ lau qua sơ nhé. Còn cái tool này này, đó, các bác về mà đánh chùi cho ký á, nó đen thui rồi mấy màu này nó nổi lên đẹp lắm luôn á. Đây. Quên. Lát lại là không có. Đây, cái móc treo đầy đủ nhá. Cái này móc treo riêng của nó nhá. Đây em tháo ra đây nhá. Tháo ra để vệ sinh bên trong á. Rồi, cái này này. Pin yếu rồi. Đấy. Nhanh chậm này. Rồi, cấp trượt này. 18 cấp trượt nhá, 1 cấp khoan. Rồi, cái này em bán cho các bác mua thân máy vỏ pin, với ai mua thân máy không đâu đúng không? Ai muốn thử vỏ pin thì cứ báo ai. Cây này cây số 9. 9 nhá. Cái 9 này em để giá thân máy vỏ pin là 600.000. Ok chưa? Cái này 600.000. Chắc đi nhanh lắm á. Rồi, một cây nữa. Cái này không có má nhé. EZ6403. Đấy, cấp trượt đó. Đầu kẹp, đầu không kẹp nhá. Ủa. Cái này khoan này. Nhanh chậm này. Cái này em chưa vệ sinh nhá, nhanh chậm này. Khoan này. 21 cấp trượt, 1 cấp khoan. Khoan thì ủa. Cái này chắc cò dơ rồi. Để em cái này em bán giá chưa vệ sinh luôn. Cò dơ, bác thợ nào mua thì mua, không mua thì để em vệ sinh. Bán giá cao hơn tí. Thì cây này cây số 10. Em để giá cò dơ này, thân máy vỏ pin em để giá 500 thôi. Vỏ pin cao hết nhá, đặc biệt em bán là vỏ pin cao đẹp hết, không có vỏ pin mà cao mà dầm xấu xấu đâu. Này ấy đâu, đây này, toàn vỏ đẹp à. Ai cần vỏ này thì nói em luôn, em gửi luôn.
như nó chỉ bị giơ cò thôi. Bữa trước thử còn được mà đây, giơ cò thôi. Rồi em mấy vòng pin 500.000, rồi rẻ quá. Rồi cái này đi, cái này cái khoan Panasonic bao sống nha, em test thử ở bãi rồi, về nhà không có pin. Cái này khoan trâu bò lắm, 17 cấp rưỡi, một cấp khoan, không có búa, đầu kẹt, đầu bị kẹt chưa mở ra, em cũng không có thời gian mở luôn. Pin chạy, có báo đèn này,